chưa tới điểm dừng thì ta cũng đã thấm mệt rồi. Ta vì điếu thuốc như sự sống, cháy càng nhanh thì càng vội dập tắt. Tuổi trẻ này có bao nhiêu năm đâu phải sống cùng là những khoảng lặng. Sinh ra tại nơi vùng quê, đặt chân tới nơi họ gọi là phố thị. Đôi ba lần ta vấp ngã mất đi tất cả chỉ vì lòng đố kỵ. Rồi hàng đêm lại tự kỷ, ta ngồi ngẫm đời mình có khi ngày mai khi mặt trời ló thì ta lại quay lại sống những ngày tháng vô vị. Ta chỉ nhận lại toàn niềm đau khi đem lòng tin gửi gắm vào người khác. Có những tháng ngày dài ta chỉ mong kiếm tiền nhưng bản thân ta thực sự lười nhác. Ta đem khó khăn đi nhờ vả người đời nhận lại toàn là sự cười nhạt. Rồi lại trách đời bạc, hàng đêm lại chỉ biết tâm tư cùng lời nhạc. Ta lặng nhìn người từng thương up từng dòng tút buồn trên Insta. Bản thân chẳng làm được gì cả khi thứ người mang là lòng tin ta. Ta biết là dù mai này ta có níu lại thì mọi chuyện cũng thế cả. Hai ta là hai người riêng biệt không có điểm chung giữa muôn vàn cá thể. Ta chán thành phố chật trội, ta muốn tìm lại một tổ còn thanh bình. Đứa trẻ đã dần trưởng thành rồi chẳng mong nhận sự chú ý xung quanh mình. Chẳng quen sống một cuộc sống mới, ta chọn cái cũ là niềm vui dài hạn. Không quen vội vàng để chạy theo nhân gian gánh nặng ta thôi mang. Ta nhớ nụ cười của cha khi mà ông nhìn ta chạy những bước chạy đầu tiên. Ta muốn trẻ mãi chứ không như bây giờ nụ cười đổi lại những muộn phiền. Điếu thuốc làm bạn hàng đêm, những món nợ mà ông chẳng thể đếm. Chẳng có tối nào có bảo bối giúp ta có được một cuộc sống êm đềm. Ta có vài thằng anh em muốn ngồi cùng nhau hàn huyên sớm tối. Có những người trách ta trục lợi nóng vội, cũng chỉ như vậy thôi. Ta sống lỗi bởi vì họ sống vội, soi mói chi việc hơn thua thiệt thòi dần rồi cũng sẽ nhanh chóng ngồi lại cùng nhau khi được mời. Rồi lại cùng nhau thẫn thờ, đời này tính chả còn mấy chốc. Rồi còn đọng lại nơi đáy cốc tìm được chi kỷ khó như vớt kim dưới đáy sông. Và dòng đời vẫn vậy, vẫn luôn vội vàng ta trách hỡi nhân gian. Thời gian đâu có chừa một ai kiếp người đang còn tính bằng thời hạn. Có những ngày ta cảm thấy khó thở, nhìn dòng xe đang chân dọc chen ngang. Cuộc sống phố thị thì phải luôn vội vàng đi nhanh để cho kịp giờ làm. Rồi những tháng ngày cứ vậy thôi, thời gian qua chẳng nể nang. Đóng quyển nhật ký vài giây nhìn lại, đã 5 giờ sáng.